viêm vú, viêm tuyến vú, tắc nghẽn ống dẫn sữa. Chào bạn, viêm vú, sưng vú và tắc nghẽn ống dẫn sữa là những hiện tượng thường gặp ở phụ nữ sau sinh và đây cũng là những nguyên nhân quan trọng gây đau đớn cho người mẹ và đồng thời cũng gây khó khăn trong việc cho con bú. Ngoài ra, nếu các hiện tượng viêm sưng vú xảy ra ngoài thời kỳ mang thai thì đó có thể là một hội chứng tiền kinh nguyệt và có liên quan trực tiếp đến những biến động của các hormone gây ra giai đoạn chảy máu của chu kỳ kinh nguyệt. Dưới đây là một số dấu hiệu và triệu chứng cần lưu ý nếu xảy ra với bạn. Sưng mô vú là triệu chứng đầu tiên của những tình trạng này. Bạn sẽ thường cảm thấy khó chịu hoặc đau đớn. Nếu bị nhiễm trùng thì nó có thể đi kèm với các dấu hiệu thông thường như đỏ, nóng, đau. Ngoài ra, bạn cũng có thể thấy mủ chảy ra từ núm vú. Xin lưu ý, bất kỳ sự nhiễm trùng nào cũng cần được chăm sóc cẩn thận ngay lập tức. Nếu các triệu chứng không thuyên giảm hoặc trầm trọng hơn, bạn phải cần tìm sự chăm sóc y tế. Ở các cơ sở y tế, các bác sĩ sẽ có nhiều biện pháp can thiệp thích hợp với tình trạng của bạn, chẳng hạn như hút mủ nếu thấy đã đến mức cần thiết. Tuy nhiên, nếu tình trạng vẫn còn chưa đến mức phải can thiệp y tế mà vẫn còn ở trong khả năng kiểm soát của bạn mà bác sĩ của bạn cho phép, thì bạn cũng có thể tham khảo áp dụng một số phương pháp cổ truyền khác khá đơn giản mà cũng tương đối hiệu quả. Chẳng hạn các bài thuốc như sử dụng lá bắp cải hơi nóng đắp lên vùng ngực bị viêm sưng, hay sử dụng một số loại tinh dầu như tinh dầu oải hương, tinh dầu gừng, tinh dầu tràm trà, tinh dầu hoa hồng hay tinh dầu hoa cúc bất tử, vân vân, bôi lên một số huyệt đạo trên cơ thể để làm giảm tình trạng bệnh tật. Và trong y học cổ truyền cũng còn rất nhiều các phương thuốc khác có thể chữa trị có hiệu quả các tình trạng viêm vú, sưng vú và tắc nghẽn tuyến sữa cũng như tắc nghẽn tia sữa này. Tuy nhiên, trong khuôn khổ video này, tôi sẽ chỉ tập trung giới thiệu với bạn một biện pháp tự can thiệp bằng xoa bóp bấm huyệt đơn giản mà cũng rất hiệu quả. Hy vọng rằng nó sẽ có thể có ích cho bạn nếu bạn cũng đang phải chịu đựng tình trạng khó khăn này. Cụ thể, bạn hãy chú ý theo dõi và cùng thực hành với tôi. Trước hết, để điều trị viêm sưng vú hay tắc nghẽn tuyến vú cũng như tắc nghẽn ống dẫn sữa, bạn có thể bấm lên một huyệt rất dễ xác định và thực hành, đó là huyệt thiếu trạch. Bạn có thể xem lại huyệt thiếu trạch trong video SI1. Huyệt thiếu trạch là huyệt đầu tiên nằm trên kinh thủ thái dương tiểu trường. Trong đông y, huyệt thiếu trạch có tác dụng thông kinh lạc, thúc đẩy sự hấp thụ dinh dưỡng của ruột non và đặc biệt quan trọng ở đây là nó có tác dụng làm thông tuyến sữa. Ngay trước khi sinh, thai phụ đã được khuyên thường xuyên xoa bóp và day bấm huyệt thiếu trạch kết hợp với một số huyệt khác chẳng hạn như huyệt đản trung, huyệt nhũ căn, vân vân để thúc đẩy quá trình tạo sữa và kích hoạt tuyến sữa. Cách bấm huyệt thiếu trạch rất đơn giản. Cụ thể, đây là huyệt thiếu trạch, nó nằm ngay cạnh ngoài gốc móng tay út như thế này. Để bấm huyệt thiếu trạch, bạn có thể đứng, ngồi hay nằm đều được, miễn là bạn thấy thuận tiện. Bạn có thể sử dụng đầu ngón tay cái của tay này bấm lên huyệt thiếu trạch của tay kia như thế này. Bạn bấm lên huyệt thiếu trạch theo kỹ thuật bấm nhả với tần suất nhanh là tốt nhất, tức là hãy bấm lên huyệt với một cường độ mạnh và tần suất nhanh như thế này. Chẳng hạn 1, 2, 3, 4, 5, vân vân. Bạn bấm và đếm như vậy đồng thời đến khoảng 15 đến 20 lần, tức cũng khoảng chừng 15 đến 20 giây thì dừng lại. Sau đó, bạn liền chuyển sang kỹ thuật day lên huyệt như thế này, cũng trong vòng 15 đến 20 giây. Thế rồi, bạn hãy chuyển sang làm cho huyệt thiếu trạch ở tay bên kia cũng với cách làm tương tự, tức là bấm mạnh và nhanh trong vòng khoảng 15 đến 20 giây, tương đương với 15 đến 20 lần bấm. Rồi sau đó là 15 đến 20 giây day nhẹ lên huyệt. Bạn cứ hoán đổi tay, xen kẽ nhau như vậy. Thực hành bấm và day lên huyệt như thế, mỗi bên khoảng từ 3 đến 5 lần là đủ. Bạn có thể thực hành như vậy vài lần trong ngày. Tiếp theo, sau khi đã tác động lên hai huyệt thiếu trạch ở hai đầu ngón tay rồi, tùy theo từng trường hợp cụ thể mà bạn có thể bấm thêm một số huyệt như sau. Nếu bạn bị viêm vú mà có thêm cảm giác lạnh thì bạn có thể bấm thêm huyệt hãm cốc. Bạn có thể xem lại huyệt hãm cốc trong video ST43. Đây là huyệt hãm cốc. Nó nằm ở vị trí này.
Chỗ lõm nằm ở giữa kẽ ngón chân 2 và 3 và cách huyệt nội đỉnh 2 thốn. Đây là huyệt nội đỉnh. Và đây là huyệt khảm cốc. Chúng cách nhau 2 thốn. Huyệt khảm cốc là huyệt nằm ở vị trí 43 trên kinh Túc Dương Minh Vị. Trong Đông y, huyệt khảm cốc thường được chỉ định điều trị rất có hiệu quả các chứng bệnh sưng phù, đau viêm và do đó nó được chỉ định trị viêm vú với những cảm giác ớn lạnh, một cảm giác rất thường xảy ra cùng với các chứng viêm nói chung. Cách bấm huyệt khảm cốc rất đơn giản. Vì huyệt khảm cốc nằm ngay trên bề mặt trên của bàn chân nên ta có thể dễ dàng sử dụng các đầu ngón tay, chẳng hạn đầu ngón tay cái như thế này, hay các đầu ngón tay trỏ hay ngón tay giữa như thế này bấm lên huyệt. Bạn có thể bấm huyệt khảm cốc cũng theo kỹ thuật vừa áp dụng cho huyệt thiếu trạch nói trên, tức là bấm nhanh và mạnh trong vòng từ 15 đến 20 giây, kết hợp với day nhẹ lên huyệt cũng từ 15 đến 20 giây. Sau đó đổi chân, tác động tương tự cho huyệt khảm cốc ở chân kia, rồi lại đổi chân, vân vân. Làm như vậy cho mỗi bên chân chừng 3 đến 5 lần là đủ. Và bạn cũng có thể làm như vậy vài lần mỗi ngày. Đó, xin nhắc lại là sau khi bấm huyệt thiếu trạch ở hai đầu ngón tay út rồi mà có hiện tượng có cảm giác ớn lạnh, bạn có thể bấm thêm lên các huyệt khảm cốc trên mu bàn chân như vậy. Còn trong trường hợp viêm vú mà đau rát lan rộng ra ngực thì bạn có thể bấm thêm lên huyệt thần môn. Bạn có thể xem lại huyệt thần môn trong video HT7. Đây là vị trí của huyệt thần môn. Nó nằm ở vị trí khoảng 1/3 phía ngoài trên đường ngấn cổ tay như thế này. Theo Đông y, huyệt thần môn có tác dụng trấn tĩnh, an thần và cũng có tác dụng rất tốt trong điều trị các chứng đau lan tỏa trên vùng ngực như trường hợp này của bạn. Để trấn áp các cơn đau lan tỏa trên ngực, bạn có thể bấm lên huyệt thần môn với một lực bấm mạnh. Muốn vậy, bạn nên dùng đầu ngón tay cái của tay này bấm lên huyệt thần môn của tay kia như thế này. Bạn cũng nên bấm lên huyệt thần môn nhanh và bấm mạnh. Bấm gây đau trong giới hạn chịu đau của bạn. Cũng tương tự như đối với các huyệt thiếu trạch và khảm cốc nói trên, ở đây bạn cũng bấm huyệt thần môn nhanh và mạnh trong vòng khoảng 15 đến 20 giây, rồi day nhẹ lên huyệt cũng trong vòng khoảng 15 đến 20 giây và kết hợp đổi tay xen kẽ. Làm như vậy vài lần mỗi ngày. Tóm lại, để tự điều trị tình trạng viêm vú và tắc sữa như trong nội dung của video này, bạn cần ghi nhớ mấy huyệt quan trọng là huyệt thiếu trạch đầu tiên, sau đó là huyệt khảm cốc nếu có hiện tượng ớn lạnh và huyệt thần môn nếu có hiện tượng đau rát lan tỏa trên diện rộng ở ngực. Chúc bạn thực hành tốt và mạnh khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.